Bạn thân kể lại những ngày cuối cùng của Mai Phương. Bạn thân Mai Phương chia sẻ, vào những ngày cuối cùng của cuộc đời, nữ diễn viên vẫn cầu xin vượt qua được bệnh tật, dù thân thể gầy gò, đau đớn và cơ hội sống chỉ có 20%. Mai Phương qua đời ở tuổi 35, khi tuổi đời và tuổi nghề vẫn còn biết bao dự định dang dở. Và trong gần 2 năm điều trị ung thư phổi, khán giả vẫn thấy nữ diễn viên luôn luôn lạc quan, kiên cường chiến đấu với bạo bệnh đến tận những phút giây cuối cùng. Sự ra đi của nữ diễn viên khiến đông đảo nghệ sĩ bàng hoàng và rất thương tiếc. Trên trang cá nhân thì ca sĩ Trương Bảo Như chia sẻ về những ngày cuối đời của diễn viên Mai Phương. Và theo như lời của Bảo Như thì diễn viên Những Thiên Thần Áo Trắng vẫn tha thiết được sống khi bệnh tình đang trở rất nặng. Cô đã cầu xin vượt qua được bạo bệnh, dù thân thể rất gầy gò và cơ hội sống chỉ còn đúng 20%. Và cho đến những ngày trở nặng, cơ thể đau đớn dày vò và gầy tới mức không thể nhận ra, thì Phương vẫn hy vọng được sống. Phương đã cầu xin Chúa cho mình cơ hội sống dù chỉ có 20%, cô chia sẻ. Và nữ ca sĩ không giấu nổi sự xót xa khi chứng kiến cảnh bạn mình trải qua những ngày đau đớn vì bệnh tật. Những ngày cuối đời tận mắt chứng kiến những cơn đau mà Phương đã phải trải qua. Tôi đã ước gì Phương ra đi cho mau thoát nợ. Với tôi thì kiếp này Phương sống để trả nợ, đúng nghĩa đen lẫn cả nghĩa bóng. Quá khổ cho Phương, không có một bệnh nhân nào đến cuối cuộc đời lại đáng thương đến như vậy, Bảo Như buồn bã cho biết. Và trước đó thì Trương Bảo Như cũng chia sẻ mong muốn của Mai Phương về lễ tang trước khi qua đời. Và theo đó thì nữ diễn viên muốn được an táng theo các nghi lễ đạo Tin Lành. Và trong lễ tang sẽ không có nghi thức thờ cúng, thắp hương hay là cầu siêu. Mọi người yêu thương xin gửi lời cầu nguyện cho Phương được về với Chúa nhẹ nhàng và siêu thoát, Trương Bảo Như viết. Và chia sẻ với phóng viên thì nghệ sĩ Trịnh Kim Chi cho biết lễ tang của cố diễn viên Mai Phương sẽ diễn ra kín đáo và hạn chế người đến viếng. Gia đình không thể công bố lễ tang trong thời điểm này để tránh tình trạng tập trung đông người, ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng. Mong mọi người thông cảm, các anh chị em nghệ sĩ đến viếng thì thông báo cho tôi hay là Ốc Thanh Vân hoặc là Bảo Như để sắp xếp, hạn chế đến đông người cùng một lúc. Mọi người nên ở nhà và cầu nguyện cho Phương, nữ nghệ sĩ này chia sẻ. Mai Phương sinh năm 1985, là nữ diễn viên quen thuộc với màn ảnh Việt. Cô còn đảm nhận vai trò MC và ca sĩ. Nữ diễn viên bị hiện tượng kho kéo dài và đau người trước khi phát hiện mắc bệnh ung thư phổi. Nữ diễn viên nhập viện vào tháng 8 năm 2018 sau khi phát hiện mắc ung thư phổi. Cô điều trị tại Bệnh viện Quân y 175, thành phố Hồ Chí Minh. Bạn thân kể lại ngày tháng kiên cường chiến đấu của Mai Phương. Cơ hội sống còn rất ít, vẫn rất lạc quan và khao khát sống. Những ngày cuối đời tận mắt chứng kiến những phút giây đau đớn mà nó trải qua. Tôi đã ước gì cho nó mau đi qua để cho thoát nợ, Bảo Như, bạn thân của Mai Phương chia sẻ trên trang cá nhân của mình. Sau hơn một năm dài chiến đấu với đau đớn, bệnh tật, thì nữ diễn viên Mai Phương đã đột ngột ra đi vào tối ngày 28 tháng 3 tại nhà riêng. Và phát bệnh từ tháng 8 năm 2019, Mai Phương luôn kiên cường và lạc quan chiến đấu với bệnh tật. Cô còn tranh thủ cả những lúc bệnh thuyên giảm để trở lại với sân khấu. Và cố nghệ sĩ quả là một chiến binh mạnh mẽ và phi thường trong suốt hơn một năm vừa qua. Và là một người cận kề với Mai Phương, người bạn thân không giấu được những cảm xúc nghẹn ngào khi chia sẻ về những ngày tháng kiên cường của Mai Phương. Từ lúc nghe tin dữ là quặn đau tới giờ, đã biết là đã chuẩn bị tinh thần từ rất lâu, nhưng vẫn hy vọng một phép màu sẽ xảy ra. Và những ngày cuối cùng tận mắt chứng kiến những đau đớn mà nó đã phải trải qua. Tôi đã ước gì cho nó mau đi qua để cho thoát nợ. Với tôi, kiếp này nó sống để trả nợ, đúng nghĩa đen và cả lẫn nghĩa bóng. Quá khổ rồi Phương ơi. Bảo Như không giấu được những cảm xúc thương xót khi nhớ về người bạn thân thiết của mình. Và theo như Bảo Như chia sẻ, cô từng rất giận cố nghệ sĩ vì không chịu nghỉ ngơi mà cứ đi du lịch và làm việc trong thời gian bệnh tật. Thậm chí có người từng hỏi Bảo Như rằng Mai Phương có bệnh ung thư thật hay không, bởi cố nghệ sĩ luôn tỏ ra mạnh mẽ và tươi tắn. Bảo Như viết rằng từ lúc nó bắt đầu phát hiện ra bệnh, tôi cực kỳ hạn chế chia sẻ những hình ảnh thông tin về nó. Nó rủ đi Thái, đi Bhutan, mấy lần tôi đều không đi.
Tôi cố ý không đi thì nó cũng sẽ không đi, vì tôi muốn nó được nghỉ ngơi, và đi nhiều sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe. Bác sĩ dặn dò rằng hạn chế đi nhiều nơi, kháng thể đã yếu lắm rồi, đi về lại nặng hơn và lại mệt thêm. Nhưng nó vẫn đi, và đi rất nhiều. Thậm chí có người hỏi tôi Phương nó có bị ung thư thật hay là không. Tôi từng rất giận nó vì sự ương bướng, lì lợm, không nghe lời bác sĩ, tính dưỡng nghỉ ngơi. Và tôi đã cảnh báo rất nhiều lần về việc kháng thuốc sẽ xảy ra, và nó vẫn thờ ơ lắm. Và nói về những ngày tháng cuối cùng của cố nghệ sĩ thì Bảo Như chia sẻ rằng Mai Phương chịu rất nhiều đau đớn, giảm cân đến không thể nhận ra, và còn 20% cơ hội cố nghệ sĩ vẫn khát khao cầu xin được sống. Thậm chí Bảo Như còn cho rằng Mai Phương là bệnh nhân đáng thương nhất khi phải chịu quá nhiều đau khổ, khó khăn và bất hạnh. Cho đến những ngày trở nặng, cơ thể của nó đau đớn, gây tới mức không thể nhận ra, và nó vẫn cố hy vọng nó sẽ sống. Nó đã cầu xin Chúa, dù cơ hội sống chỉ có 20%. Một tháng trở lại đây thì tôi đếm từng ngày căng thẳng, lo sợ và cả tức giận, để rồi đau đớn thốt ra câu: thôi, hãy cho nó đi đi, thế này thì khốn khổ quá, tội quá tội. Những ai đã từng đồng hành với Phương trong những ngày tháng cuối cùng sẽ hiểu, và sẽ có cùng tâm trạng như tôi. Và viết ra những dòng này không phải đã để câu view và để lượt chia sẻ nhiều. Viết bởi vì tôi quá xót xa. Tôi nghĩ không có một bệnh nhân nào đến cuối cùng cuộc đời lại đáng thương như nó. Bạn thân của Mai Phương viết trên trang cá nhân. Và theo những tiết lộ thì những ngày tháng cuối đời, Mai Phương đã chịu rất nhiều đau đớn thể xác, sụt cân đến mức khó nhận ra. Nhưng cố nghệ sĩ vẫn giữ tinh thần lạc quan và yêu đời. Mai Phương đã quyết chiến đấu mạnh mẽ và kiên cường đến những giây phút cuối đời. Giờ thì mọi đau đớn thể xác qua rồi, Mai Phương rồi sẽ bình yên mở một thế giới khác. Mai Phương ơi, yên nghỉ nhé. Mai Phương qua đời vào ngày 28 tháng 3, và lễ khâm liệm sẽ diễn ra vào sáng ngày 29 tháng 3 theo nghi thức của Hội Thánh Tin Lành. Và chiều cùng ngày, lễ viếng sẽ được tổ chức tại nhà tang lễ của một bệnh viện ở quận 5, thành phố Hồ Chí Minh. Thi hài của cố nghệ sĩ sẽ được mang đi hỏa táng tại nghĩa trang Bình Hưng Hòa vào sáng ngày 31 tháng 3. Hành trình gần 2 năm chống chọi với ung thư của Mai Phương đã khép lại. Mai Phương qua đời tại Nhạo Dương sau gần 2 năm chống chọi với bệnh ung thư phổi. Và sự ra đi của cô để lại niềm tiếc thương khôn nguôi cho đông đảo nghệ sĩ và cả khán giả. Mai Phương qua đời ở tuổi 35, khi tuổi đời và tuổi nghề vẫn còn biết bao dự định dang dở. Và trong gần 2 năm điều trị ung thư phổi, khán giả vẫn thấy nữ diễn viên luôn luôn lạc quan, kiên cường chiến đấu với bạo bệnh cho đến tận những giây phút cuối cùng. Và sự ra đi của nữ diễn viên khiến đông đảo nghệ sĩ bàng hoàng và thương tiếc. Bảo Như, một người bạn rất thân thiết của Mai Phương, đau đớn chia sẻ rằng: ăn nghỉ nhé Phương, hết đau đớn, hết kiếp người đau khổ rồi, lên thiên đàng nhé, thương và nhớ mãi. Diễn viên chăm chỉ, bền bỉ với nghiệp diễn. Mai Phương sinh năm 1985 tại thành phố Hồ Chí Minh. Và ngay từ nhỏ thì cô đã bộc lộ khả năng diễn xuất và đam mê với nghệ thuật. Ở tuổi lên 10 thì cô tham gia vào đội kịch Tuổi Ngọc. Và sau khi tốt nghiệp khoa kịch nói của Cao đẳng Văn hóa Điện ảnh thành phố Hồ Chí Minh thì cô đầu quân vào sân khấu kịch Phú Nhuận của nghệ sĩ Hồng Vân. Và tại đây thì nữ diễn viên nhanh chóng được chú ý nhờ tham gia vào các vai diễn trong Người Vợ Ma, Nhiệm Vụ Bất Khả Thi. Và cô cũng lấn sân sang phim ảnh và tạo được dấu ấn trong phim Hương Phù Sa, Xóm Cào Cào, Những Thiên Thần Áo Trắng, đặc biệt là Trai Nhảy của đạo diễn Lê Hoàng. Mai Phương luôn chăm chỉ và hết lòng với từng vai diễn của mình. 20 năm trong nghề thì cô đảm nhận rất nhiều vai diễn với số phận, tính cách khác nhau ở cả sân khấu và phim ảnh. Ngoài công việc diễn viên thì Mai Phương còn thử sức ở lĩnh vực ca hát, dẫn chương trình truyền hình. Vào năm 2014 thì diễn viên Trai Nhảy có mối tình với ca sĩ Phùng Ngọc Thủy. Và sau 3 năm yêu nhau thì Mai Phương có tin vui. Tuy nhiên thì bộ đôi tan vỡ sau đó không lâu. Nam diễn viên thì sang Mỹ định cư. Và ở tuổi 30 thì cô trở thành mẹ đơn thân. Và để có tiền nuôi con thì Mai Phương không quản ngại khó khăn. Cô nỗ lực, cố gắng không mệt mỏi để làm nhiều công việc cùng lúc, từ đóng phim, diễn sân khấu, tham gia game show, chạy sự kiện và cả tham gia việc kinh doanh. Và trong mắt bạn bè thì Mai Phương vẫn là người vui tính,
hài hước nhưng sống rất nội tâm. Đối diện với những nỗi buồn khó khăn thì cô ít khi than vãn, kể lể, chỉ lặng lặng chịu đựng một mình. Một người bạn thân chứng kiến quãng thời gian của nữ diễn viên 8X một mình thuê nhà, bươn trải kiếm thu nhập và nuôi người con gái khôn lớn thì đã hết lòng cảm phục ý chí kiên cường của cô.